Phật. A Di Đà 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 Phật. A Di
mẹ được. Mày không? Ngon nhé. Nó đâu vô mẹ nữa nè. Vậy à? Một anh đó là 30 mấy tuổi, còn cái cậu bé còn nhỏ, chết còn nhỏ nhưng mà cái mặt rất là già. Nếu như chết nhỏ nhưng mà bây giờ một ông cụ A Di
Làm hai tay. Một tay cũng được. Dỡ cao lên, dỡ lên đầu luôn. Quay xây cái vai, xây cái vai. Đó, rồi để xuống. Co lại, co khuỷu tay lại, co khuỷu tay lại. Không có, rồi để thẳng xuống, để thẳng xuống. Rồi, tay bên kia. Dỡ thẳng lên lên đầu luôn, rồi để sát xuống. Đó. Cái tay đó hình như bình thường là ngày thường là không có dơ lên được phải không? Dạ không. Giờ hộ niệm là cái tay giờ dơ cao khỏi đầu được rồi. Dạ. Thế là bình thường là bị gãy là không có dơ cao được. Dạ, tay cái này không bị gãy. Rồi để xuống rồi cái chân, thẳng cái chân. Rồi co lên, co thẳng lên trên luôn. Đấy, rồi thẳng trên đó đó. Không, cái tay, hai tay. Rồi đó, rồi chịu dưới kéo ra, kéo thẳng ra. Cái này nè, một tay đây nè, tay đây nè. Đó, đúng rồi, đó, vợ đó, đó, co lại, đó.
giơ thẳng lên kia luôn, để sát vô trong bụng, đúng rồi. Để ở đây nữa. Đó theo rồi, coi tới đang rồi, được rồi. Rồi, được rồi. Bình thường chân mẹ con thì khác. Thôi được rồi. Chân của mẹ con không có thẳng được nhiều. Dạ, nay mà được như vậy là cái là cái da thẳng nè, dạ. nước da thẳng nè, cái mặt như vậy. Hả? Cái nước da thẳng là Tức là ngày thường thì cái nhăn chứ nó không có thẳng. Bây được. giờ cái cẳng cũng thẳng mà cái da mặt cũng thẳng luôn nè. Rồi, vậy là Phật cũng chúc mừng gia đình ha. Dạ. Và cụ được về Tây Mừng Phương. lắm á thầy. Dạ. Cảm ơn thầy trợ niệm. Ê, cô thấy có gì khác không? Thường mỗi cái đám tang là nãy giờ thấy khóc dữ lắm, mà nãy giờ mà quay trở lại thấy cười không à? Dạ. Thế là mừng mà cụ về Tây Phương ha. Dạ. Cái này là con cũng ao ước được như vậy, hôm nay được như vậy con rất là mới vui. vô đây thì Dạ. xúc động lắm. Tại vì ở bên Đức á là hai bà xui cũng thường gặp. Mà bây giờ chỉ mất thì thành ra ở Đà Lạt cái vừa xuống máy bay là ở đây liền á thầy thưa. Vậy là Phật.